5 mọi người có nhớ hết mình ngày nay mà. Mình với Thuận Hưng không mà. Thuận Hưng có Bảy Định luôn mà. Biết nhận chết mình đem chơi một quần không để ăn được chỗ nè. Đồng đội của xe số 1 là number 1. Tại câu 2 là win-win. Ai vậy đâu kết vững mạnh. Đội gì là lên đỉnh. Lên đỉnh. Còn chết. Các em là bé nhỏ.